Well, today we're gonna do something that everyone is always talking about. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đi qua một cái thứ mà tất cả chúng ta đều nói chuyện nó. What is the tricks of going into a winning phase? Đó chính là một số những cái mẹo để có thể là chiến thắng một cái cuộc bán hàng. You know, we find. Các bạn biết không, chúng ta tìm kiếm. We find the opportunity. We find the persons that could potentially buy from us. Chúng ta tìm kiếm những những cái người mà sẽ mua từ chúng ta. So when we have found them, tìm thấy họ rồi, we want to be able to approach them the way that we want to be in control. Và sau đó là mình muốn tiếp cận với họ bằng một cái cách nào đó mà chúng ta là cái người mà nắm cái thế chủ động. Most importantly is that we must be able to qualify them. Một trong những cái chúng ta cần phải phân loại họ. Yes, we spend a bit of time talking about qualifying, making approaches and so on. Và chúng ta dành khá là nhiều thời gian để có thể nói về cái phân loại cũng như là cái việc là tiếp cận khách hàng. So remember the 7 steps for us to stay disciplined, make sure that our script that we develop for business cover those 7 steps. Và hãy đảm bảo, hãy nhớ về 7 cái bước để chúng ta có thể là thật là kỷ luật, và cũng hãy nhớ về những cái kịch bản. Yes, so the 7 step is it gives you a guide for you to be able to approach different kind of prospects. Cái 7 cái bước ấy nó như là kiểu là những cái chỉ dẫn cho các bạn để có thể áp dụng cho từng cái loại khách hàng khác nhau. From sure close to the cold, you adjust yourself accordingly. Từ cái người khách hàng chắc chắn chốt cho đến cái người khách hàng lạnh hay là tùy những cái người đó thì các bạn sẽ thay đổi bản thân một chút. I'm a little bit fortunate because I started off with a cold business. Tôi khá là may mắn bởi vì là tôi bắt đầu từ những cái người khách hàng lạnh. So I got a taste of getting the hardest part of the sales. Thế nên là tôi có những cái khoảng thời gian mà khi đó thì tôi bắt đầu từ những cái phần mà khó hơn. That's that I was able to take in a lot of no's. Và đấy là chính là cái lúc mà tôi nhận được rất là nhiều cái câu trả lời no. So I become a warrior of sales. Và sau đó là tôi trở thành một cái chiến binh bán hàng. A fighters in the sales business that every day I go out there, I chase after. Một cái người ngày nào cũng vậy, tôi những cái giấc mơ kết quả. It's just the process. Over time, we have got warm, we have got hot, got sure close sales. Nó giống như kiểu là khách hàng tiềm, chúng ta có những cái người nóng, người ấm, người chắc chắn chốt. And you realize that yesterday when we were talking about approaches. Và ngày hôm qua chúng ta nói chuyện với nhau về cái việc tiếp cận. There's these tricks of John can only need 12 minutes of your time to be able to see you. Can I see you tomorrow at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Và hãy nhớ rằng hôm qua chúng ta nói với John rằng là này John, tôi chỉ cần 20 phút của bạn thôi. Liệu vậy thì tôi gặp bạn vào 2 giờ hay là 4 giờ thì tiện hơn? So you will probably be asking yourself. Vậy thì các bạn thường sẽ hỏi bản thân mình. Ken, what can I do in 12 minutes? Và mình thường hỏi bản thân mình rằng là này Ken, nếu mà bạn xin có 12 phút đó, thì mình làm gì ở trong 12 phút bây giờ? Bây giờ hãy tưởng tượng xem nếu mà bây giờ mình gọi cho John, can I have 2 hours of your time? Này John, bây giờ tôi có thể xin của bạn khoảng 2 giờ được không? Versus 12 minutes of your time. So với cái việc là mình chỉ xin có 12 phút thôi. Which is easier? Cái nào thì dễ hơn? Of course, there's a saying it's easier for John to make on what we call minor decision, small decision. Và tất nhiên là nó sẽ dễ dàng hơn cho John để John có thể đưa ra được quyết định nhỏ. So you see that making a small decision is easy for John to say, okay, come, 12 minutes or 15 minutes, Vậy thì các bạn thấy đấy, khi mà chúng ta hỏi một cái sự nho nhỏ thôi, 12 phút thôi thì nó dễ dàng hơn cho John để có thể quyết định. So the reason why we want to make sure that when we approach the customers, really it's not the fault of the customer to say no to you. Và hãy nhớ rằng là cái lúc mà chúng ta tiếp cận khách hàng, không phải bắt buộc khách hàng phải nói không với chúng ta. What you got to make it easy for him to say yes to you sometime. Mà chúng ta cần phải làm cho nó thật là dễ dàng để cho anh ấy nói có với chúng ta. So one in his mind he says only 12 minutes is fine. Let Ken come and see him. Và ở trong cái đầu của anh ấy, anh nghĩ rằng là 12 phút là ok để cho Ken đến và gặp mình. So now it is a time for us to get into what we call the winning phase of a sales process. Vậy thì bây giờ là cái khoảng thời gian để chúng ta đi vào cái giai đoạn chiến thắng ở trong cái quy trình bán hàng. So when you get into a winning phase, một khi mà các bạn đi vào trong cái quy trình chiến thắng,
you need to know a certain rules. Thì chúng ta cần phải biết một số những cái nguyên tắc nhất định. And we must stick to the process very closely. Và chúng ta cần phải gắn liền với cái quy trình cực kỳ là gần gũi. And yes, this is what we're going to do today. Vậy thì đây chính là những cái gì mà chúng ta làm. How to prepare ourselves to sales. Chúng ta để có thể chiến thắng bán Alright, hàng. how do we ensure the rules of the games are followed? Làm như thế nào để đảm bảo được rằng là những cái nguyên tắc của cái And trò chơi đã được. What are the things that you need to be able to stay disciplined with? Vậy thì bên cạnh đó đâu là những cái thứ mà các bạn cần để có thể là có được cái sự kỷ luật. So that eventually you were able to win the sales Và easier. sau đó cho đến cuối cùng thì các bạn mới có thể dễ dàng hơn để có thể chốt. Remember, in every sales, in every business, there's always a business sales process. Hãy nhớ rằng ở trong bất cứ cái business nào luôn luôn có cái quá trình kinh doanh bán hàng. If you are the leaders of your organization, Nếu bạn là cái người leader của tổ chức của bạn, make sure everyone in the company understand the process. đảm bảo rằng mỗi cái người ở trong công ty của bạn phải hiểu được cái quy trình. When you tell them that look here, making approach, they know exactly what it is about. Và nếu mà bạn nói với anh ấy rằng là này tiếp cận khách hàng thì người ta cũng biết chính xác nó là cái gì. Alright, when you say sales presentation, they know what is it about. Và khi mà mình nói rằng là thuyết trình bán hàng thì anh ấy cũng biết là làm cái gì. And at which point of the business sales process. Và ở cái điểm nào trong cái quy trình này. So as long as your staff or your salespeople understand where is the point of engagement that they meet the customer, they need certain kind of skill set. Và khi mà cái người ở trong tổ chức của các bạn, người ta biết được rằng là ở mỗi cái điểm nào và người ta gặp khách hàng thì người ta cần phải có những cái bộ kỹ năng nào. Well, then you'll be able to organize training, organize meeting, and organize focus meeting to make sure that they can continuously be improved on the skill. Thì từ đó các bạn mới có thể là tổ chức đào tạo, tổ chức những cái buổi họp và tổ chức những cái đấy để có thể đảm bảo được rằng là người ta luôn luôn kỷ luật hành động và đạt được kết quả. Remember, no salesmen are born to be. Hãy nhớ rằng không có cái người nào vừa sinh ra đã là cái người bán hàng giỏi cả. We all can build them to be. Chúng ta có thể xây dựng để trở thành một người bán If hàng we are giỏi. able to be very consistent, we are able to organize, we are able to be systematic. Nếu mà chúng ta cực kỳ là kiên định, chúng ta có tổ chức và chúng ta có cái hệ thống. And it is important that we know how to keep our customers. Và còn một cái điều quan trọng nữa là chính là chúng ta phải biết cách làm như thế nào để giữ chân khách hàng. You know that customer service is a very big thing. Và các bạn có biết không, cái việc mà phục vụ khách hàng là một cái điều gì đó rất là lớn. But you'll be surprised that a lot of companies they just do sales. Nhưng mà bạn có thể ngạc nhiên được rằng nhiều cái công ty người ta chỉ có bán hàng mà thôi. That means that they will always find and they'll win the sales and then they leave the customer alone. Có nghĩa rằng là người ta chỉ có tìm kiếm, sau đó người ta chiến thắng bán hàng, sau đó là người ta kể người khách hàng. So that's the reason why there's this term called a CRM. Đấy là lý do tại sao có một cái cụm từ gọi là CRM. We need to continuously be able to, mine our customers' data. Có nghĩa rằng là chúng ta phải liên tục phải chăm sóc cái khách hàng, cái dữ liệu khách hàng của mình. Alright, so that we can get more business in the future. Thì từ đó chúng ta mới có thể có nhiều business hơn từ đó. So of course today now we are at the winning phase of a sales process. Và tất nhiên là bây giờ chúng ta đang ở trong cái quá trình chiến thắng, ở trong cái quy trình gắn kết khách hàng. Yes, let's get to it. Và hãy cùng đi vào nó. We secure the meeting now. Bây giờ chúng ta đang muốn đảm bảo cái cuộc hẹn rồi. We want to win sales. Chúng ta đảm bảo cuộc hẹn rồi và bây giờ chúng ta muốn chiến thắng bán So hàng. some of you will be asking, hey, Ken, COVID situation how? Và một số người trong số các bạn nói với tôi rằng là này Ken, bây giờ là trong cái thời điểm Covid thì Vietnam government is going to extend the quarantine, the lockdown, right? Chính phủ sẽ mở rộng cái phần giãn cách. So now we got to be stronger. Vậy thì bây giờ chúng ta càng phải trở nên mạnh mẽ hơn. Ken, how do we close sales during the COVID situation? Này, ở trong cái thời Covid như thế này. And this is probably the 4 steps of the winning phase that you may have to start thinking about. Mà vậy thì bây giờ có 4 cái bước ở trong cái quy trình chiến thắng bán nhìn về nó. Remember, I talked a lot about the importance of getting down on your writing table, alright, come out with your project 100. Mà tôi lên bạn rằng là ngồi vào cái dự án 100 đi. Alright, qualify them. Sau hỏi họ. Yesterday we talked about closing, approaching and making them going into a winning phase of your sales process. Và ngày hôm qua chúng ta cũng học về cái cách tiếp cận khách hàng và sau đó là chúng ta đưa họ đến một cái giai đoạn
chiến thắng. So let's discuss the offline and the online way of doing it. Giờ hãy cùng thảo luận về những cái cách offline hay là online để có thể làm được cái điều này. Of course, it's literally impossible to actually work on cold call now, right? Và thực sự ấy, là bây giờ khá là khó để có thể là hoạt động ở trong cái lĩnh vực. You're gonna make cold call, there's gonna be a lot of no. Nếu mà bây giờ lại nó sẽ nhận được câu trả lời. Sometimes some of your product may be very difficult to be sold on the phone. Và bên cạnh đó một số cái sản phẩm của bạn rất là khó để có thể là bán online, bán qua điện thoại. So one of the most important thing is that if you have your project 100, if you have qualified, ask yourself, is your easy enough for you to sell over the phone? Vậy thì sau khi mà bạn đã làm dự án 100, sau khi mà bạn đã quen khách hàng rồi, thì bây giờ là cái lúc hỏi bản thân mình rằng liệu của mình dễ dàng bán thông qua điện thoại. Or you just want to make a call to them and arouse them so that when the time is over, they're there for you. Hay là chúng ta chỉ muốn gọi điện thoại cho họ để có thể thú, và sau đó cái thời gian nó qua đi, khi mà ta lại được gặp nhau thì chúng ta sẽ gặp nhau. So let's discuss about this. Thì hãy cùng thảo luận về cái điều này. Remember that in all the winning phase, hãy nhớ rằng ở trong cái quy trình, ở trong cái giai đoạn chiến thắng, there will be two kind of appointments or meeting, we call it. Sẽ có hai cái buổi hẹn gặp. Right. The first meeting is what we call the initial meeting. Cái cuộc hẹn gặp đầu tiên đó chính là cái cuộc hẹn ban đầu. All right. In this meeting, you can take as short time as possible. Cái cuộc hẹn ban đầu là các bạn chỉ cần một khoảng thời gian ngắn mà thôi. If I ask John for 12 minutes, nếu mà tôi hỏi John là gặp tôi 12 phút, I'm only thinking of the initial meeting. Thì là tôi chỉ có nghĩ đến cái đầu mà thôi. But if I want to go on to the closing meeting, nhưng mà nếu mà tôi muốn đi đến cái cuộc hẹn chốt sale, I will probably take a longer time. Thì tôi sẽ thường là tốn nhiều thời gian hơn. Because I need time to explain the features, the benefits to the customer slowly. Bởi vì là tôi cần thời gian để tôi có thể là giải thích những cái tính năng, giải thích cho khách hàng một cách chậm rãi. Why I call it the closing meeting? Tại sao tôi lại gọi nó là cái cuộc hẹn để chốt sale? Because when I present, I want to close. Bởi vì là khi mà tôi thuyết trình thì tôi muốn chốt. So remember, there are two kinds of meeting. Và chúng ta có cuộc hẹn ở đây. Initial meeting, fast, short and sweet. You can do it. Cái cuộc hẹn ban đầu ngắn gọn, nhanh chóng và được xúc tích nếu chúng ta có thể. The second one is really just to make sure that you present all the things that you need to present with your presentation kits, and then you watch out for the closing signal and close the sale. Và cái tiếp theo đó chính là cuộc hẹn chốt sale, là chúng ta thuyết trình bán hàng, chúng ta thuyết trình những cái gì mà chúng ta cần thuyết trình cùng với những cái công cụ bán hàng của mình. Bên cạnh đó thì để ý những cái tín hiệu và có thể chốt được sale. So of course, when I do cold call, và tất nhiên là khi mà tôi gọi lạnh, maybe to the warm call, có thể là đối với những cái người từ ấm đến lạnh chẳng hạn, I usually approach it with the ideas that meeting, that's all, so that they can give me the appointments. Thường ấy là tôi muốn sử dụng ý tưởng, tôi chỉ gặp một cái buổi hẹn gặp rất là ngắn thôi, sau đó là họ sẽ cho tôi cái. But of course, if I'm calling on my sure close lead or the hot list, the chances is that I will have a longer meeting. Và tất nhiên là khi mà tôi gọi điện cho cái người chắc chắn chốt hay là cái người nóng, thì tất nhiên là cái cơ hội là tôi sẽ có được cái cuộc hẹn nó dài hơn. For the they are very close friends or relatives to me. Cái người chắc chắn chốt nên người ta đã là những cái người mà cực kỳ thân thiết, họ hàng hay là những cái người mà bạn bè. For the hot leads, it's already people that I've seen before, they know me. The chances is that when I call, he will give me time. Đối với những cái người khách hàng nóng thì là những cái người mà tôi đã biết anh ấy trước đây rồi. Khi mà tôi gọi thì anh ấy sẽ cho tôi thời gian. So remember the rules in winning phase is initial meeting and closing meeting. Và hãy nhớ nguyên tắc ở trong cái giai đoạn chiến thắng đó chính là cuộc hẹn ban đầu và cuộc hẹn chốt sale. So when you say that want to close on the, các bạn nói rằng các bạn muốn chốt sale ngay lập tức. if I want to close John in one meeting, nếu mà tôi muốn chốt John ở một cái cuộc hẹn thôi, technically I got to combine these two together and do it in one meeting. Thì nói một cách máy móc đó chính là tôi phải cộng hai cuộc gặp này với nhau và chỉ làm nó ở trong một cuộc mà thôi. So initial meeting. Và vậy thì cái cuộc hẹn ban đầu. Remember, it's arousing interest and building rapport and trust. Hãy nhớ rằng nó là cái việc mà chúng ta khơi gợi hứng thú và xây dựng
cái sự So tin there tưởng. are two objectives that we need to achieve in the initial meeting. Sẽ có hai cái mục tiêu mà chúng ta muốn đạt được ở trong cái cuộc hẹn ban đầu. And when we go into closing meeting, Và khi mà chốt sale we need to do two things. thì chúng ta cần phải làm hai thứ. Conducting a presentation, Thực hiện một cái bài thuyết trình bán hàng. all right? And then after you attempt to close. Và sau đó là chúng ta nỗ lực để có thể chốt. That's why I call it the closing meeting. Thì đấy là lý do tại sao mà tôi gọi nó là cái cuộc hẹn để chốt sale. Arousing interest, build rapport and trust, sales presentations and closing attempt. Đầu tiên đó chính là khơi gợi hứng thú, xây dựng lòng tin và mối quan hệ. Sau đó là đến cái bước mà thuyết trình bán hàng và cố gắng nỗ lực chốt. So in the initial meeting, remember, arouse interest and build trust and rapport. Vậy thì hãy nhớ rằng ở cái cuộc hẹn ban đầu chúng ta phải khơi gợi hứng thú, xây dựng lòng tin và mối quan hệ. Of course, when we talk about building trust and rapport, it happens the moment we meet the customers. Và hãy nhớ rằng là khi mà chúng ta nói rằng cái việc là chúng ta xây dựng cái lòng tin cũng như là mối quan hệ thì nó xảy ra ở cái lúc mà chúng ta gặp cái người khách hàng. We want to make an impact. Chúng ta muốn có được một cái sự ảnh hưởng. Remember when you are making an approach now, Và hãy nhớ rằng khi mà các bạn tiếp cận khách hàng, you want to immediately arouse the interest. chúng ta luôn muốn là ngay lập tức để có thể khơi gợi được cái sự hứng thú Make a positive impression. và đưa cho họ một cái sự ấn tượng thật là tích cực. So you notice that when you are calling on the phone, Vậy thì hãy tưởng tượng rằng bây giờ mình đang gọi qua điện thoại. you want to quickly arouse the interest and build the rapport quickly over the phone. Chúng ta muốn là nhanh chóng để có thể khơi gợi hứng thú và xây dựng được cái mối quan hệ thông qua điện thoại. So it's important to prepare your script properly, yeah? Thế nên là cực kỳ quan trọng để có thể là chuẩn bị cái kịch bản của các bạn một cách And thích of đáng. course, when you want to close a sales on the phone, Và tất nhiên là khi mà các bạn muốn chốt sale thông qua điện I thoại. think most of the time you're working on sure close leads and the hot leads only, yeah? Và thường hay hầu hết thời gian là các bạn chỉ có gặp những cái người chắc chắn chốt và những cái người nóng mà thôi. Because these people are more willing to listen to you. Bởi vì đây là những cái người mà người ta sẵn sàng lắng nghe từ chúng ta. This in mind, Và với cái điều đó, the initial meeting, cái cuộc hẹn ban đầu, our objective is this. cái mục tiêu của chúng ta là như thế này. We want to continue to ask questions. Chúng ta muốn liên tục để có thể hỏi câu hỏi. In this meeting, the reason why we want to find more facts about this person is because we want to be sure that we are able to qualify these leads very, very carefully. Vậy thì cái lý do tại sao mà chúng ta muốn tìm kiếm thông tin từ cái người này đó chính là chúng ta muốn chắc chắn rằng là để có thể phân loại cái người này một cách cẩn thận. Example, like the other day, when I do a call, I see the person face to face. I was talking to John about the employee benefits for the companies. Và anh nhớ rằng là cái buổi hôm đó tôi cũng gặp cái người khách hàng và tôi gặp cái người John đấy và tôi cũng muốn nói với anh ấy về những cái hợp đồng, về những cái lợi ích cho những cái người nhân viên. So for example, I'll talk to John and say that, look here, John, I wanted to repeat what we said the other day again. Và tôi gọi cho John và tôi nói rằng là này John, tôi muốn nhắc lại những cái gì mà ngày hôm đó chúng ta nói chuyện với nhau. I assume that you don't have any welfare program for the staff. Example, tôi giả định rằng là cái công ty của bạn không có bất cứ cái phúc lợi nào dành cho nhân viên. Or John, at the moment in your free time, you have really got nothing much to do in a COVID situation. Hoặc là này John, ở bây giờ ở trong cái thời điểm Covid này hình như là bạn đang không có cái gì để làm á. So you wanted to find out more to make sure that you are correct about John, and John can reaffirm with you. Vậy thì chúng ta muốn làm gì ở đây? Chúng ta muốn là có thể hỏi những câu hỏi để John có thể là xác nhận và chúng ta có thể chắc chắn được những cái thông tin đấy với John. So you wanted to find out more about John. The more you find out, the better you are. Thì các bạn muốn biết nhiều hơn thông tin từ John, các bạn càng biết nhiều thông tin thì các bạn càng tốt hơn. The second objective is you must keep it short and sweet. Cái mục tiêu thứ hai đó chính là chúng ta cần phải giữ cho nó thật là ngắn gọn, xúc tích. At this point, you need to continue to build. It's very important to make sure that John is very with you. Và nó cực kỳ quan trọng để có thể đảm bảo rằng là John thật sự thoải mái với mình. And they believe in you that you are there to do something for them. Và anh ấy cũng tin vào bạn nữa, để tin rằng là bạn ở đó để có thể làm một số thứ gì đấy cho anh ấy. Last is this, that you need to arouse the interest. Và cái cuối cùng đó chính là chúng ta cần phải. So you can visualize right now. Vậy thì bây giờ các bạn hãy thử mường tượng. Let's talk about the offline. Hãy thử nghĩ về offline. You're gonna see John for maybe if the persons are cold call and then you are about to sit down with him, with John that you have never met before.
Vậy thì bây giờ cái người này là những cái người khách hàng lạnh, thì bây giờ chúng ta ngồi xuống với John và cái người này chúng ta chưa nói chuyện với họ bao giờ. Alright, so what happened is that when the moment you sit down with John, let's say in his office, Vậy thì bây giờ thử nói xem, khi mà các bạn ngồi xuống cùng với John, ví dụ như là ở văn phòng của anh ấy chẳng hạn, and you know that you only ask for 12 minutes of John time, và bạn cũng biết được rằng là bạn chỉ có hỏi John 12 phút thời gian thôi, you really need to be very focused. thì chúng ta cần phải cực kỳ là tập trung. And you know that John only expect you to sit down for 12 minutes. Và bạn biết không, John chỉ có ngồi đó với John 12 phút mà thôi. So as a result, when you walk in, Vậy thì như là cái kết quả khi mà các bạn đi đến, everything that you do matters a lot. những cái gì mà các bạn làm ấy nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều. For example, your dressing. Ví dụ như là những cái gu ăn mặc của các bạn chẳng hạn. It is good to be decent, to be good and proper. Và nó cực kỳ là tốt nếu mà chúng ta chuẩn bị thật là kỹ, nhìn thật là lịch sự. And I tell you what every time I'll do. Và tôi nói với bạn là có một cái thứ mà tất cả những cái lần mà tôi làm. Before I see John for the first time. Trước khi mà tôi gặp John cho cái lần đầu tiên. I will go to the toilet first. Tôi sẽ dần dần là trước khi mà tôi đi đến gặp hay là tôi sẽ đi đến cái nhà vệ sinh trước. Make sure I look that chai enough. Tôi phải đảm bảo được rằng là tôi trông thật là đẹp trai. And one of the things that I tell myself. Và một trong những cái điều mà tôi cần phải nói với bản thân mình. This is going to be my best interview in my life. Đó chính là đây sẽ là một cái cuộc phỏng vấn mà nó tốt nhất ở trong cái đời của tôi. You see, I play in our mind first to prepare myself mentally. Vậy thì bạn thấy đấy, chúng ta chơi đùa với cái tâm trí của chúng ta để có thể chuẩn bị bản thân một cách kỹ lưỡng. Remember, sometimes we have a bad night. Và bạn biết không, nhiều khi chúng ta có một cái buổi tối tồi. Or in the morning we got a bad morning before we meet John. Hoặc là ở một cái buổi sáng là chúng ta có một cái buổi sáng rất là tệ trước khi mà chúng ta gặp John. So it's important to prepare yourself mentally to meet John. Thế nên là cực kỳ quan trọng để có thể chuẩn bị cái tinh thần của bản thân để có thể gặp John. And that's what I always do. Vậy thì đấy chính xác là những cái gì mà tôi làm. Go to the toilet, look at the mirror and say, look here, this is going to be the best interviews in my life. Và đi vào trong cái nhà vệ sinh và nhìn vào trong gương và nói với bản thân mình rằng là đây là cái cuộc hẹn quan trọng nhất ở trong đời của bạn. Just as before I speak to you, positive to my mind, I'll do it well. Giống như kiểu là trước khi mà tôi nói chuyện với bạn thì tôi sẽ nói một số gì đó nó cực kỳ là tích cực với cái tâm trí của tôi để có thể chuẩn bị tốt. So one of the things that is very important is this, that you got to keep on telling, look here, act enthusiastic to be enthusiastic, act positive to be positive. Vậy thì những cái gì mà chúng ta cần phải nói với bản thân đó chính là phải diễn một cách nhiệt huyết để có thể trở nên nhiệt huyết, diễn một cách tích cực để có thể trở nên tích cực. So our mind is like this. If we tell ourselves, look here, I need to be happy, I need to be excited, I need to be very good at it. Vậy thì cái tâm trí của chúng ta nó là như thế. Nếu mà chúng ta nói rằng là này, nhìn vào đây, tôi cần là muốn trở thành hạnh phúc, tôi cần trở thành như thế này như thế kia. You start to feel that the positive energy start to come out. Thì nếu mà chúng ta nói rằng là tôi cần phải trở nên tích cực thì những cái năng lượng tích cực So nó sẽ bắt đầu nó đi ra. It's important that when we want to win the sales, we got to win over ourselves first. Vậy thì cực kỳ quan trọng, nếu mà chúng ta muốn chiến thắng bán hàng thì chúng ta phải chiến thắng được bản thân mình trước. So you wanted to carry out something like what we call ritual. Ritual means a certain thing that you know push you or create this inspire you to do well. Và nó giống như kiểu là chúng ta phải tạo ra những cái gì đấy mà có thể thúc đẩy chúng ta để có thể giúp các bạn phải làm thật là tốt. So this is how I prepare for every meeting and every speech. Đây là cái mà tôi đã chuẩn bị cho mỗi cái buổi hẹn. Prepare ourselves mentally. Chuẩn bị bản thân mình về tinh thần. No matter how many persons you talk to, how important this person is, it's good to prepare. Kể cả là bạn nói chuyện với ai, nói chuyện với bao nhiêu người, hay là nói cái người này tốt hay không ấy, thì nó cũng đều quan trọng để có thể chuẩn bị. So once you have done that, you go in and you see John for the first time, your energies are different. Và khi mà các bạn đã làm xong cái này rồi, các bạn đi vào, các bạn gặp John vào cái lần đầu tiên thì cái năng lượng của các bạn nó rất là khác. The way you shake your hand. Cái cách mà các bạn bắt tay. Right, the way you now respond. Cái cách mà các bạn phản hồi. So the moment is you sit down, you have 12 minutes only. Vậy thì bây giờ cái vấn đề xảy ra đó chính là khi mà chúng ta ngồi xuống, chúng ta chỉ có 12 phút mà thôi. So you may want to usually what we do is that we make sure that John understand where we are here for. Và thường ấy là trong cái khoảng thời gian đó chúng ta muốn đảm bảo được rằng là John biết rằng là tại sao chúng ta lại ở đây. I'll say, John, thank you for the appointments. Ta sẽ nói rằng là này John, xin cảm ơn bởi vì là cái buổi. Since we are going to spend this very short time, as I say that, I only ask for 12 minutes of your time. Và bởi vì là chúng ta chỉ có một cái khoảng thời gian ngắn thôi, tôi đã hỏi bạn là tôi xin bạn chỉ có 12 phút thôi mà. So when I do that, as I smile and I start to watch John body language. Và khi
đầu làm cái đấy, khi mà tôi cười và tôi bắt đầu làm cái đấy thì tôi sẽ để ý những cái ngôn ngữ cơ thể của John. So these are things that I would do to watch the body language. Vậy thì đây là những cái thứ mà tôi sẽ làm để tôi có thể xem những cái ngôn ngữ cơ thể của John. And then to make sure that we do the right thing to make John very comfortable. Và phải đảm bảo rằng là chúng ta làm những cái điều đúng đắn để khiến cho John thoải mái. And then I'll ask him some questions. Và sau đó tôi hỏi anh ấy một vài câu hỏi. I say, John, before I start, Tôi hỏi rằng là này John, trước khi mà tôi bắt đầu, can I ask you 3 questions? liệu tôi có thể hỏi bạn 3 câu hỏi được không? All right. Is there a reason why that you have not got any welfare program for your staff? Có cái lý do tại sao ấy mà bạn không có bất cứ cái phúc lợi nào cho cái người nhân viên hay không? So John will say, well, you know that we cannot. We're a startup. Và John có thể nói rằng là thật sự là bởi vì là chúng tôi không thể nào mà chi trả bởi vì là chúng tôi đang khởi nghiệp. But John, do you think that it is very important if you can afford it? Và John bạn có nghĩ rằng là cái điều này nó cực kỳ quan trọng nếu mà bạn có thể chi trả hay không? Well, if I can afford it, of course it is important. Và John nói rằng là tất nhiên rồi, nếu mà tôi có thể chi trả thì tất nhiên nó quan trọng rồi. And John, if I can show you a way to be able to organize a program for your staff at the lowest cost, would you be keen to do that? Vậy thì này John, nếu mà tôi có thể tìm một cái cách để có thể là tổ chức cho cái nhân viên của các bạn nhưng mà ở một cái giá thấp nhất thì liệu bạn có hứng thú hay không? So remember, as I ask question, John will talk. Vậy thì bạn thấy đấy, khi mà tôi hỏi câu hỏi thì John sẽ nói. He say yes and then probably he'll talk more. Anh ấy nói có và dần dần là tất nhiên chúng ta sẽ hỏi nhiều hơn nữa. John might be closing her sum. Và bây giờ looking not so interested. Nếu mà bây giờ bạn nhìn vào John và bạn nhìn thấy rằng là John đang khép tay lại, John đang khoanh tay á, mà không hứng thú lắm á, So you got to be careful. thì các bạn cần phải cẩn thận. Body language is a very big thing to look out for. Nhưng cái ngôn ngữ cơ thể là những cái gì đó cực kỳ lớn, Yes. chúng ta cần phải chú ý. So when you ask John, if I can find a way at the lowest cost to get all your whole staff covered and to make sure that they are very happy, would you be keen? Và khi mà chúng ta hỏi John rằng John này, nếu mà chúng ta có thể tìm ra một cái giải pháp mà dành cho toàn bộ nhân viên của các bạn nhưng mà nó cực kỳ là tốn cái giá thấp thôi, thì bạn có hứng thú hay là không? Let's say John come forward and open up the arm. Và ví dụ như là sau đó là John mới bắt đầu là đi tiến gần hơn và John mới mở cái tay ra. So what he's saying to you is that he's interested. Vậy thì những cái gì mà anh ấy nói với bạn đó chính là anh ấy hứng thú. So John, in this case, you see, John, the last question now is that, hey, look here, John, it's already 12 minutes. Và mình mới nói rằng là, này John, câu hỏi cuối rằng là, ê này John, bây giờ đã tốn hết 12 phút rồi. Are you interested for me to continue talking to you about what in my mind for you? Liệu rằng là bạn có hứng thú để tôi có thể là tiếp tục nói cho bạn rằng là tôi đang nghĩ về cái gì hay không? So John is now looking at the watch. Và bây giờ John nhìn vào cái đồng hồ. And he's got to make decision for himself. Và anh ấy cần phải ra quyết định cho bản thân anh ấy. Do I want to listen to Ken more? Liệu rằng là tôi có muốn lắng nghe từ Kênh nhiều hơn? So if John, if you are keen for me to explain all in details, it probably takes about half an hour to an hour. Vậy thì này John, nếu mà bạn hứng thú để cho bản thân tôi mà có thể là nói chuyện và chi tiết cho bạn đó, thì nó sẽ tốn khoảng nửa tiếng cho đến 1 tiếng. Are you good for me to continue, or do you want me to come back another day? Và bạn muốn tôi có thể tiếp tục không? Hay là bạn muốn tôi quay lại vào một ngày khác? So what I'm trying to do, you see, John has got to make a decision. He says, okay, continue please. Vậy thì bây giờ John là cái người phải ra quyết định. Ví dụ như John nói rằng ok, tiếp tục đi. So good, John, with your permission, I'll continue to show you what the solution is about. Rất là tốt John, với cái sự cho phép của bạn thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn rằng cái giải pháp của tôi nó là cái gì. So that's where I take out my presentation sheets, everything, and show John, no? Thì đấy là cái bước mà tôi sẽ đưa ra tất cả những công cụ bán hàng của tôi và sau đó tôi đưa. So this is where I go into the closing meeting. Thì đây chính là cái nơi, là cái lúc mà chúng ta đi đến cái cuộc hẹn chốt sale. So in this case, I try to do one appointment sale. Vậy thì ở trong cái trường hợp này là chúng ta đang cố gắng để làm một cái cuộc hẹn bán hàng thôi. I try to build arouse interest, conduct a sales presentation, and try to close the sales. Chúng ta chỉ muốn là khơi gợi hứng thú, xây dựng lòng tin, thuyết trình bán hàng và chốt sale ngay lập tức. Alright, so this is what I will do in the initial meeting. Vậy thì đây là những cái gì mà tôi làm ở trong cái cuộc hẹn ban đầu. Now, when we talk about entertaining customers, Sau khi mà chúng ta nói về cái việc giải trí khách hàng, with the objective
of closing sales in mind. Ở với một cái mục tiêu là chúng ta phải chốt được sale ở trong đầu. For example, I call John, let's have lunch together. Ví dụ như khi mà tôi nói John là, "Ê John ơi, đi ăn trưa với nhau đi." So you don't have anything, you just want to call somebody, your friend or your leads, just for lunch only. Thì chúng ta không có cái gì cả, chúng ta chỉ ý là muốn gọi cái người bạn hoặc là cái người khách hàng đi ăn trưa cùng với chúng ta. Sometimes we say, Ken, don't talk about business, let's get to know each other first. Hoặc là chúng ta nhiều khi chúng ta nói rằng là, ê đừng có nói về business, đừng có nói về kinh doanh vội, đến và nói chuyện để biết nhau nhiều hơn trước. And it's very common in Vietnam because a lot of people will entertain me, bring me for good dinner, good lunch. Và cái điều này nó cực kỳ là bình thường ở Việt Nam, bởi vì là nhiều người khi mà người ta muốn là giải trí cho tôi, người ta tạo dựng mối quan hệ thì người ta sẽ đem tôi đi ăn. And I'm sure that they won't bring me lunch for nothing. Và tôi đảm bảo với các bạn rằng là không có cái gì mà người ta đưa chúng ta đi ăn mà không có cái mục đích cả. There's a saying that there's no free lunches in the world. Và có một số những cái câu nói rằng là không có cái bữa ăn trưa miễn phí nào trên thế giới. Everybody will do for a reason, right? Tất cả mọi người đều làm vì cái lý do. So what all of us are trying to do when we bring people for lunch, for dinner is what we call initial meeting. Vậy thì những cái gì mà chúng ta cố gắng làm khi mà chúng ta đem họ đi ăn trưa, đem họ đi ăn tối, đó chính là chúng ta muốn làm cuộc hẹn ban đầu. As we drink our beer, khi mà chúng ta uống bia, we wanted to build rapport, right? chúng ta muốn là xây dựng được cái mối quan hệ. Because in a social lunch meeting or golf and all that sort of thing, we are opportunity to build this rapport. Bởi vì là ở trong những cái buổi mà chơi golf hay là những cái buổi mà đi ăn trưa thì đấy là những cái cơ hội cho chúng ta để có thể xây dựng được những cái mối quan hệ. And the next thing is that we are trying to arouse the person's interest. Và cái điều tiếp theo là chính là chúng ta cố gắng để có thể khơi gợi cái sự hứng thú của người đó. Do fact finding. Làm những cái về tìm kiếm thông tin. So that after the golf or after the lunch, I say that look at John. Wow, I'm surprised that you are quite interested in something that I was doing now. Và sau khi mà chúng ta đi ăn trưa, sau khi mà chúng ta chơi golf với nhau thì chúng ta mới nói rằng là, ê tôi thực sự là ngạc nhiên mà nếu mà bạn hứng thú với những cái gì mà tôi nói. Maybe tomorrow I'll just call you up and see whether we can find time to get together and I show you what actually I am doing. Liệu rằng là ngày mai chúng ta lại có một cái buổi hẹn cách ngắn thôi và tôi sẽ chia sẻ cho các bạn là nó là cái gì, tôi sẽ chia sẻ cho bạn nó là cái gì. So in business entertainment, vậy thì ở trong cái việc mà chúng ta giải trí, chúng ta tạo dựng mối quan hệ ở trong kinh doanh, we always wanted to achieve two objectives. Chúng ta chỉ có muốn đạt được hai thứ mà thôi. Alright, arouse interest and make sure that you build the trust and rapport. Đầu tiên đó chính là khơi gợi hứng thú và cái thứ hai đó chính là đảm bảo rằng các bạn xây dựng được mối quan hệ và niềm tin. So you notice that some of this, especially high value project business, high value product, you need to do many initial meetings. Vậy thì như thế các bạn nhận ra một cái điều rằng với cái sản phẩm giá trị cao thì chúng ta cần phải làm khá là nhiều những cái cuộc hẹn ban đầu. But you are very focused. Nhưng mà các bạn cực kỳ tập trung. Make sense to you so far? Thì cho đến thời điểm hiện tại nó có hợp lý với các bạn hay không? If you are good, give me a 1. If you are not very sure, give me a 2. If you don't understand anything, give me a 3, please. At least I know how I'm doing. Nếu mà các bạn tốt thì cho tôi số 1, còn nếu mà bình thường cho tôi số 2, còn nếu mà các bạn không có biết gì thì cho tôi số 3. Help me to comment, please. Ít nhất là tôi cũng biết được rằng là chúng ta đang ở đâu. Thank you very much. Okay. At least I know where I'm going. Good. I have a 1, I've got a lot of 1, I got some 2, but don't worry. You take one step at a time. Chúng ta có rất là nhiều số 1 và chúng ta có một số 2. Nhưng mà cũng đừng có lo lắng, chúng ta đi từng bước một. Yes, so remember. Và hãy nhớ rằng the initial meeting is always remember that you got to do fact find, you got to build rapport, and you got to arouse interest. Cái cuộc hẹn ban đầu ấy là chúng ta cần phải tìm kiếm thông tin, cần phải xây dựng được cái mối quan hệ và niềm tin, và chúng ta phải khơi gợi được hứng thú. As long as you are seeing the person for one objective is to try to do business with him. Vậy thì miễn là các bạn muốn gặp cái người này có với một cái mục tiêu, đó chính là muốn làm kinh doanh với anh ấy. You can meet him in anywhere you want, right? Thì bạn có thể là gặp anh ấy ở bất cứ đâu mà bạn muốn. Or I just gave you an official meeting with John that I was in a meeting, he only give me 12 minutes of his time. Hoặc là tôi chỉ muốn là gặp John ở trên cái office ấy, một cái buổi cụ thể, một cái buổi được cho phép, và anh ấy chỉ cho phép tôi 12 phút thôi. You could use the same idea with the friends that you get them to, before you do business with them, you get them to drink coffee and have lunch. Thì chúng ta có thể sử dụng một số những cái chiến lược rằng là nếu mà chúng ta muốn làm kinh doanh với cái người này thì chúng ta đem họ đi ăn trưa, đem họ đi ăn tối và đem họ đi uống bia với nhau nữa. What you are trying to do is to conduct an initial meeting.
meeting. Vậy thì những cái gì mà các bạn cố gắng làm đó chính là các bạn làm cái cuộc hẹn ban đầu. Yes. So once John is ready and say, look here, okay, come and talk to me. Và bây giờ John ok và John nói rằng là đến mà nói chuyện với tôi. And one of the things that you got to also treat initial meeting very important is also on the phone when you try to close sales. Và hãy nhớ rằng là ở trong cái phần này, trong cái cuộc hẹn ban đầu, các bạn có thể coi nó cực kỳ quan trọng, đó chính là có thể qua điện thoại và cố gắng chốt sale luôn. Yeah, if I'm calling John and try to sell him something over the phone. Nếu mà tôi gọi cho John và cố gắng là nói chuyện với John để có thể bán hàng cho John ở trên điện thoại. Why we are going through the 7 steps? Tại sao chúng ta lại phải đi qua 7 bước? Why are we needing to smile? Tại sao chúng ta cần phải cười? Introduce ourselves carefully. Tại sao chúng ta cần phải giới thiệu bản thân một cách kỹ lưỡng? And when we talk about the purpose of calling, Và khi mà chúng ta nói về cái mục đích của cuộc gọi, you want to focus on the gain, right? On the idea that you want to focus on the gain, not just the pain point. thì chúng ta cái ý tưởng này chúng ta muốn tập trung nhiều vào cái lợi ích kỳ vọng chứ không chỉ là những cái nỗi đau nữa. So that you can ask John for more time to speak to you or to present to you over the phone. Thì từ đó chúng ta mới có thể là hỏi John xin nhiều thời gian hơn để có thể nói chuyện với John. Yeah, like John, you know that we have a program that you can come and attend with us. It's going to help you to fix up a post system for your company and later on improve your productivity by maybe 100%. Và John này chúng tôi có một cái chương trình cho bạn mà nó có thể là giúp bạn có thể xây dựng được cái hệ thống cho cái công ty của mình và sau đó đem về cái doanh nghiệp bạn có thể tăng cái năng suất lên khoảng 30%. Yeah, very important that people want to know the gain, not just the pain. Cực kỳ quan trọng, cái người đấy người ta luôn luôn là muốn biết được cả những cái lợi ích kỳ vọng nữa, chứ không phải là nguyên những cái điểm đau đâu. They are already painful enough. Người ta đã đủ đau rồi. In a situation like this, ở trong cái tình huống như thế này, they want to hear some gain. How do you help me? Người ta muốn nghe một số những cái lợi ích mà bạn giúp họ như thế nào. So once they are ready, go on to what we call the presentation, which is what we call the closing meeting. Và một khi mà người ta sẵn sàng thì chúng ta đi đến một cái bài thuyết trình bán hàng, là nơi mà chúng ta gọi là cái cuộc hẹn để chốt sale. So once you enter into the closing meeting, và khi mà chúng ta đi vào cái cuộc hẹn chốt sale, there are now two objectives. Bây giờ chúng ta sẽ có hai mục tiêu. Conduct a presentation. Đó chính là thuyết trình bán hàng. And try to close sales. Và cố gắng để chốt sale. Remember, it comes in one. Và hãy nhớ rằng là nó luôn luôn đi cùng với nhau. Right. So when we talk about presentation, normally you need to achieve 3 objectives. Thường khi mà chúng ta nói về thuyết trình bán hàng thì chúng ta cần phải đạt được 3 cái mục tiêu. To share with them the features of the solution. Để có thể chia sẻ cho họ về cái đặc tính của cái sản phẩm. Advantage. What is the difference between you versus the rest of the world? Bên cạnh đó thì cái lợi thế ở đây, đâu là cái điểm khác biệt của bạn so với những cái người ở ngoài kia? How is it going to benefit John? Và bên cạnh đó nó đem lại lợi ích cho John như thế nào? Alright, so FAB is a very simple guideline for you to think about every time you design a presentation. Vậy thì FAB là một cái sự hướng dẫn cho bạn khi mà bạn thuyết trình một cái bài thuyết trình bán hàng. Yeah, and of course the next one is what we call the closing techniques. Và tất nhiên là cái tiếp theo là cái mà chúng ta gọi là những cái kỹ thuật để chốt sale. As you be able to talk to John and present to John. Miễn là các bạn có nói chuyện với John và thuyết trình trước John. Alright, you need to be able to make sure that John follows you closely. Và chúng ta phải đảm bảo được rằng là John phải follow chúng ta một cách thật là chặt chẽ. And you always look out for buying signal. Và chúng ta luôn luôn tìm kiếm những tín hiệu mua hàng. And normally at this time you want to learn a few tricks to be able to apply it and close the sales. Và thường là ở trong cái này các bạn có thể là học một số những cái mẹo để có thể là áp dụng nó và chốt sale. And usually at this time you wanted to be also asking yourself, which profile should I engage myself in? Ở trong cái này thì các bạn cũng muốn tự hỏi bản thân mình nữa, đó chính là đâu là cái hình mẫu mà các bạn muốn biến trở thành. But remember at the closing stage. Và hãy nhớ rằng là ở trong cái giai đoạn chiến thắng. Normally we wanted to focus on transactional profile. Ở trong cái giai đoạn chốt sale ấy là thường là chúng ta sẽ muốn tập trung vào những cái hình mẫu theo kiểu giao dịch hơn. Usually you need to be a hunter, painter, or actor, right? Thường ấy là các bạn sẽ cần phải trở thành những cái người thợ săn, họa sĩ và diễn viên. So that our approach and our mindset is focusing on I need to close sales. Thì như thế cái cách tiếp cận của chúng ta và cái tư duy của chúng ta nó phải nói rằng là tôi cần phải chốt sale. And if you are going to be like the consultative like counselor, you never got to close sales. Hoặc là các bạn ở một số những cái hình mẫu tư vấn như là hình mẫu nhà tư vấn, các bạn không thể nào mà chốt được sale. Similarly, architects and farmer.
giống như kiểu là kể cả là cái người kiến trúc sư hay là nông dân. So your mind, the way you wanted to present, you need to start asking yourself, I need to be a hunter now. I need to close the sales and ask for the sales. Cái tâm trí của các bạn đó là các bạn cần phải chuẩn bị tinh thần cho mình rằng là bây giờ tôi cần phải chốt sale, tôi cần phải có được cái đơn này. And you must be able to go in and ask for the sales. Và chúng ta cần phải đi vô và chúng ta hỏi để chốt sale. If you don't do it, you're going to lose all the effort that you do in doing presentation. Nếu mà các bạn không làm nó thì các bạn đã mất tất cả những cái nỗ lực của mình khi mà chúng ta thuyết trình bán hàng. Right? So I still remember that many times when I do a presentation. Và tôi vẫn nhớ rằng một cái lần khi mà tôi thuyết trình bán hàng. And I'll design the presentation kits. Và tôi sẽ đưa ra một cái bộ công cụ thuyết trình. It will be designed in many different ways, but the principle is the same. Thiết kế bằng rất là nhiều cách khác nhau nhưng mà cái nguyên tắc là chung. I will make sure that as I speak to him, tôi đảm bảo rằng là khi mà tôi nói chuyện với anh ấy, I show the features of my product. tôi đưa cho anh ấy xem cái tính năng của sản phẩm. How is it every time the features will solve his problem? Và bên cạnh đó những cái tính năng này nó giải quyết vấn đề như thế nào? And wow him with the game. Và khiến cho anh ấy thực sự là ngạc với những mà tôi mang lại. Vì thông qua cái bài thuyết trình bán hàng, I look out for the sales binder. Được rằng nói là tôi phải đi tìm kiếm những cái tín hiệu mua hàng. And I check myself to make sure I'm able to get them to close the sales. Get me to close the sales. Và tôi cần phải chuẩn bị và kiểm tra bản thân rằng là tôi phải sẵn sàng để có thể chốt sale. Alright. We will then go into to make sure that when a person's buying signal is so important during the presentation, all the more you got to look out like a eager eyes. Vậy thì khi mà chúng ta muốn tìm kiếm những cái tín hiệu mua hàng ở xuyên suốt khi mà chúng ta thuyết trình bán hàng ấy, thì chúng ta cần phải có một cái thứ chúng ta gọi là con mắt đại bàng. So what is buying signal? Vậy thì cái tín hiệu mua hàng ở đây nó là cái gì? Buying signal when the customer knock his head, right? Vậy là khi mà cái người khách hàng người ta gật đầu của họ. When they agree with you, usually they'll nod their head. Thường ấy là khi mà người ta đồng ý với bạn là người ta sẽ gật đầu. So one of the obvious one is actually they say yes to you. Okay, come, I want to buy. Và một trong những cái điều mà có thể dễ nhận thấy nhất đó chính là người ta thẳng thắn và nói có với bạn. Người ta nói rằng là ok, tôi muốn mua. The third one is they ask for the price. Và cái thứ ba đó chính là người ta hỏi giá. And how much does it cost me? Ê, cái này nó giá bao nhiêu vậy? Is there free trial or not? Liệu rằng là có cái bản dùng thử nào không? And these are buying signal as far as we are concerned, right? Thì đây chính là những cái tín hiệu mua hàng. And the other thing is very interesting that watch out for customers repeatedly asking, is it true or not that this one will give me 20% return? Và có một cái điều nữa cực kỳ quan trọng đó chính là có thể là cái người này người ta cứ liên tục nhắc đến những cái lợi ích rằng là ê, thực sự là nó đúng hả? Liệu rằng là nó có thể đưa cho tôi khoảng 20% những cái tăng doanh số hàng sao? Are you sure that this program is going to help me to increase my productivity by 100%? Bạn có đảm bảo rằng là những cái này nó có thể giúp cho tôi tăng cái doanh số của tôi lên 100% hay không? So when the customer keep repeating the benefit statement, vậy thì khi mà cái người khách hàng người ta cứ liên tục là lặp lại những cái câu tuyên bố về lợi ích, it is a very clear buying signal. Thì nó chính là những cái tín hiệu mua hàng cực kỳ là rõ ràng. So having to say this, then you must go in and try to close the sales. Và để mà nói thì bây giờ là cái lúc mà các bạn có thể phải đi vào và chốt được sale. You try to close the sales by applying some closing techniques. Chúng ta có thể cố gắng chốt sale thông qua một số những cái kỹ thuật chốt. And this is what we're going to talk about in one of the sessions 2 days from now. Và tất nhiên là những cái kỹ thuật đấy chúng ta cũng sẽ nói với nhau ở trong một cái buổi học. How you look out for when you are doing a presentation. Và đúng vậy, đây là những cái thứ mà các bạn sẽ tìm kiếm khi mà các bạn làm một cái bài thuyết trình bán hàng. Keep looking out for buying signal to make sure that we are okay and we are doing it right. Và rằng là các bạn phải tìm kiếm những cái tín hiệu mua hàng để đảm bảo được rằng là chúng ta đang làm đúng. Remember at this point, hãy nhớ rằng là ở cái điểm này, one of the common reasons that people don't want to buy, một trong những cái lý do chung mà người ta không muốn mua, is usually money. Đó chính là thường ấy là vì tiền. So sometimes when the persons don't have money at this time, thường nếu mà người ta không có tiền ở trong cái thời điểm này, you got to apply many of these closing techniques. Thì chúng ta cần phải ứng dụng rất là nhiều những cái kỹ thuật chốt. So the truth is this, that when the persons don't have money, vậy thì có một cái sự thật đó chính là khi mà cái người đấy không có tiền, is it an excuse? liệu rằng là đấy nó chỉ là một cái lý do? Is it just some people just don't have the habits of buying on the spot? Hay là chỉ là một số những cái người này, người ta không có cái thói quen người ta mua hàng ngay lập tức? All right, so these are the common reasons why people
don't want and give the excuse I cannot, I think I don't have money now, for example. Vậy thì chúng ta cần phải hiểu được cái lý do thực sự ở đằng sau khi mà cái người đấy người ta nói rằng là ê, tôi không có thể nào đủ tiền để chi trả. It's just like many of us when we see something and we want to buy something. Giống như kiểu là nhiều người trong số chúng ta nhìn thấy cái gì mà chúng ta muốn mua. And when we are about to buy, khi mà chúng ta muốn mua, we always look at the price and try to bargain, try to bring down the price and try to talk to the seller to reduce the price. Và như khi mà chúng ta muốn mua rồi thì chúng ta cố gắng để có thể là nói chuyện với cái người bán hàng và chúng ta cố gắng trả giá. Or negotiate with the seller, right? Hoặc đàm phán với cái người bán. You complain too expensive. Mình sao mà đắt thế? But actually, sometimes this is a sign that they want to buy already, you know? Nhưng mà thực sự ấy, nhiều khi đây chính là những cái tín hiệu rằng là mua rồi đó. Because they try to bargain with you with the price. Bởi vì là người ta đang cố gắng để có thể trả giá với bạn. And this is a buying signal. Thì đây chính là cái tín hiệu mua hàng. You see, we are many products ourselves. Và bạn biết được rằng là chúng ta mua rất là nhiều những cái sản phẩm. And sometimes we look at ourselves. Why, when we were asking a price, while asking for price normally is the time where we actually are quite interested in it. Vậy thì chúng ta thử hỏi bản thân mình xem, khi mà chúng ta hỏi về cái giá ấy, thì thường hay là chúng ta đã hứng thú với nó rồi đó. So as a seller, we need to be able to look out for this sort of things. Vậy thì là một cái người bán hàng thì chúng ta cần phải tìm kiếm những cái tín hiệu như thế này. And the next thing is that there'll be a lot of techniques that you can do to close the sale. Và có cái điều tiếp theo đó chính là rất là nhiều những cái kỹ thuật để các bạn có thể áp dụng để có thể chốt. So on the online, when you are making calls, tất nhiên là khi mà đi lên online, khi mà các bạn gọi điện, you know that it's not easy to present what we call the FAB, yeah? Nó không có nó là cái gì mà chúng ta cần phải thuyết trình cái FAB. So it is important that you know that if you can only close sales on a phone call, it's likely that people you already know well. Vậy thì chúng ta phải biết được rằng là nếu mà chúng ta muốn chốt sale thông qua điện thoại thì chắc chắn những cái người đấy là những cái người mà chúng ta cần phải biết rõ rồi. And it is even more important that you got to believe in whatever we do, even more when you are trying to close on the phone. Và bên cạnh đó các bạn phải thực sự là tin tưởng vào những cái gì mà mình làm khi mà mình cố gắng bán qua điện thoại. Alright, so this is so important that when you do that, you need to be able to, especially on the phone. I don't think it's easy to close sales on the phone. Và thực sự nếu mà các bạn muốn làm cái điều này thì các bạn cần phải cẩn thận, và đặc biệt là ở trên điện thoại. Tôi không nghĩ là nó dễ khi mà chúng ta muốn chốt ở trên điện thoại đâu. But if you do, nhưng mà nếu mà bạn làm, you probably got to use more closing techniques. thì chắc chắn rằng bạn sẽ cần phải sử dụng nhiều những kỹ thuật chốt hơn. You can get them to go for a trial, to a preview, or to you know to prepare them for your future sales. Có thể rằng là mình có thể là cho họ cái bản dùng thử, cho họ một số những cái review, như tất cả những cái đấy để có thể là chuẩn bị bản thân họ, để khi mà chúng ta có cơ hội thì chúng ta sẽ tiếp cận hơn. So in this period of COVID, vậy thì ở trong cái thời điểm Covid như thế này, it is even more important for us to be prepared. Nó càng quan trọng hơn cho chúng ta để có thể chuẩn bị. If you are trying to do a presentation and try to close sale, nếu mà các bạn cố gắng để có thể thuyết trình bán hàng và chốt sale, and you must be able to verbalize, meaning that you must be able to speak over the phone to make sure that you are able to catch them. Và hãy nhớ rằng là nếu mà chúng ta muốn gọi điện qua điện thoại thì chúng ta không thể nào mà sử dụng những cái phi ngôn từ được. On the pain point and the gains. Chúng ta cần phải sử dụng những cái ngôn ngữ để có thể là chạm vào những cái điểm đau cũng như là những cái kỳ vọng của họ. And get them to make minor decisions. Để có thể là đưa cho họ, để họ ra được một số những quyết định nho nhỏ. And that's what you should do. Thì đấy là những cái gì mà các bạn nên làm. And with this, I wanted to end to this morning sessions with a Q&A. Và với cái điều đó thì tôi muốn kết thúc cái buổi ngày hôm nay với những cái phần hỏi đáp. And I'm sure that some of you have a lot of questions to ask. Some question to ask. Và tôi cũng biết được rằng nhiều người trong số các bạn có câu hỏi để hỏi nữa. And with this, I want to hand it over to Linh. Vậy thì trước hết thì tôi muốn nhường lời lại cho anh Linh trước đã. Linh, where are you? Yeah, teacher. Hello, teacher. Thank you thầy Kênh rất là nhiều. Cảm ơn thầy Kênh.